Công đoàn cơ sở, công ty Truna Pacific, khu công nghiệp Sông Mây, huyện Trảng Bom trưa qua đã tổ chức hội thi nấu ăn ẩm thực ba miền. Hội thi có sự tham gia của 31 đội để nấu ăn bằng tiệc dành cho 10 người. Kết quả, ban tổ chức đã trao 1 giải nhất, 2 giải nhì, 3 giải ba và 3 giải khuyến khích. Theo công đoàn cơ sở, công ty Truna Pacific, hội thi là hoạt động thường xuyên hàng năm vào các ngày lễ tháng 3 nhằm tạo sân chơi sôi nổi gắn kết giữa lao động với nhau và thể hiện sự tài năng khéo léo của các nữ công nhân viên chức lao động. Ngoài ra cũng trong dịp này, toàn bộ công nhân còn được tham gia cuộc thi tìm hiểu về an toàn giao thông, pháp luật lao động có thưởng.